Thứ trưởng Bộ Y tế, bệnh nhân thứ 34 rất phức tạp. Lãnh đạo Bộ Y tế và tỉnh Bình Thuận chia sẻ rằng bệnh nhân thứ 34 rất phức tạp. Bệnh nhân thứ 38 chính là con dâu của bệnh nhân thứ 34, đã phải nhờ sếp bệnh nhân này tác động thì mới chịu đi cách ly. Sáng ngày 15 tháng 3 thì Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, dẫn đầu đoàn công tác Bộ Y tế về làm việc tại Bình Thuận để kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh này. Và mở đầu buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặc biệt quan tâm tới diễn biến phức tạp của dịch bệnh hiện nay nói chung và của Bình Thuận nói riêng. Thủ tướng chỉ đạo phải đặc biệt quan tâm và quyết tâm cao nhất, không được chủ quan với dịch COVID-19 vì đã bước sang giai đoạn 2 vô cùng phức tạp. Thủ tướng cho rằng chỉ cần lơ là và chủ quan thì độ lây lan của dịch COVID-19 không chỉ là cấp số nhân mà là cấp lũy thừa. Do vậy không được chủ quan và bằng lòng với những thành công bước đầu mà phải quyết liệt hơn nữa để chống dịch. Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn yêu cầu Bình Thuận phải tập trung sàng lọc F1 tiếp xúc gần, F2 tiếp xúc xa để cách ly hiệu quả và không được để lây lan cho cộng đồng và lây lan cho nhân viên ngành y tế. Về điều tra dịch tễ các nguồn lây bệnh từ các bệnh nhân, Thứ trưởng cho rằng Bình Thuận có bệnh nhân số 34 rất phức tạp. Là một doanh nhân nên bệnh nhân này có quan hệ làm ăn và giao dịch với rất nhiều người, nhiều nơi và có khả năng lây lan cho rất nhiều người là rất cao. Đây là điều Bộ Y tế rất quan ngại nên đề nghị Bình Thuận phải hết sức chú ý. Ngành y tế phải tìm hết người đã tiếp xúc với bệnh nhân thứ 34 để khoanh vùng và cách ly triệt để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19. 81 mẫu bệnh Bình Thuận có kết quả âm tính. Tại cuộc làm việc lần này thì Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn thông báo tin vui. Cả 81 trường hợp mà Bình Thuận gửi cho Viện Pasteur Nha Trang đều đã có kết quả âm tính. Và chỉ còn 2 trường hợp dương tính xét nghiệm là chưa có kết quả. Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết trong đoàn công tác của Bộ cùng đi còn có 2 cán bộ là tổ trưởng và tổ phó phụ trách tổ công tác đặc biệt Sơn Lôi, Vĩnh Phúc. Bộ Y tế đang có biện pháp soạn quy trình cách ly. Bình Thuận có thể áp dụng để cách ly theo kịch bản mà Sơn Lôi với sự giúp đỡ của Bộ Y tế. Kích hoạt cơ sở cách ly mới, bệnh nhân không hợp tác. Bác sĩ Nguyễn Quốc Việt, Giám đốc Sở Y tế Bình Thuận cho biết, cho đến chiều tối ngày hôm qua ngày 14 tháng 3, thì Bình Thuận ghi nhận được 203 người thuộc diện F1 và 761 người thuộc diện F2. Tất cả đã được cách ly tập trung và cách ly tại nhà. Bác sĩ Việt cho biết thêm, Bình Thuận ban đầu chỉ có 4 cấp độ, nhưng nay đã đến 5 cấp độ. Bình Thuận hiện đang rất thiếu điều kiện cơ bản về nhân lực, cơ sở vật chất nếu dịch còn tăng cao và đề nghị Bộ Y tế trang bị cho Bình Thuận một phòng xét nghiệm độc lập để có thể tự xét nghiệm và công bố kết quả các mẫu. Sáng nay ngày 15 tháng 3 thì ngành y tế Bình Thuận đã kích hoạt cơ sở cách ly tập trung thứ 3 là trường quân sự địa phương ở xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết. Đại tá Nguyễn Ngọc Hùng, Chỉ huy phó Bộ Chỉ huy Quân sự Bình Thuận cho rằng đây là cơ sở có phòng ốc hạ tầng rất tốt do được mới đầu tư. Và tại cuộc họp thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết Nguyễn Văn Luân cho biết việc vận động các bệnh nhân gặp rất nhiều khó khăn. Ví dụ như là bệnh nhân thứ 38 là con dâu của bệnh nhân thứ 34, nhân viên ngân hàng, không hợp tác với chính quyền. Khi được vận động đi cơ sở cách ly tập trung, Ủy ban nhân dân thành phố đã phải làm việc với thủ trưởng đơn vị nơi bệnh nhân làm việc để vận động. Sau đó thì bệnh nhân này mới chịu đi cách ly. Và theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết, hiện nay thì Phan Thiết có 8 bệnh nhân, có 1 bệnh nhân của huyện Hàm Thuận Bắc. Trong số này thì các bệnh nhân số 34, 36, 41, 42, 43 là có nguy cơ lây bệnh cao nhất vì tiếp xúc với rất nhiều người. Thành phố Phan Thiết đã xuống từng nhà dân vận động bà con khai báo y tế và không để sót các trường hợp F1, F2. Theo ông Luân thì hiện Phan Thiết đã phát hiện thêm 6 người tại địa phương đã có tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 45, trú ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Bệnh nhân khai báo không đầy đủ. Tại cuộc làm việc với Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Đức Hòa, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cho biết, vì nhiều lý do khác nhau nên bệnh nhân khai báo không đầy đủ, gây rất nhiều khó khăn cho điều tra dịch tễ. Và theo ông Nguyễn Đức Hòa thì bệnh nhân thứ 34 ban đầu chỉ khai có 17 người tiếp xúc F1, hiện nay là 46 người F1 của bệnh nhân này. Và Bình Thuận đã chuẩn bị kịch bản để đối phó trong trường hợp số người bệnh nhân lên tới là 20 người. Ông Hòa cho rằng Bình Thuận đang chuẩn bị tốt về phương án y tế dịch tễ và không để vỡ trận, trong đó thì chú trọng đặc biệt đến khâu cách ly.
Phó Chủ tịch Bình Thuận thừa nhận rằng ban đầu ngành y tế tỉnh hơi lúng túng vì chưa gặp dịch lại như vậy bao giờ. Ông Nguyễn Đức Hòa kiến nghị với Bộ Y tế tham mưu cho chính phủ phải kiểm soát thật chặt đầu vào tại các cửa khẩu sân bay. Và tại buổi làm việc thì Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận Nguyễn Mạnh Hùng yêu cầu phải làm tốt hơn nữa việc kiểm soát những trường hợp thuộc diện F1, F2 để cách ly. Ông Hùng cho rằng hiện nay vẫn còn rất nhiều các trường hợp dương tính với Covid-19 chưa khai báo, đã tiếp xúc với những ai. Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận yêu cầu không được chủ quan khi có kết quả 81 trường hợp xét nghiệm đều âm tính. Đây mới chỉ là giai đoạn đầu mà thôi, phải xác định dịch bệnh còn có thể kéo dài và diễn biến rất phức tạp và khó lường. Do vậy thì cả hệ thống chính trị phải vào cuộc một cách quyết liệt và nếu cần có thể huấn luyện nhanh cho sinh viên cao đẳng y tế năm 2, năm 3 để đưa vào giúp ngành y tế chống dịch. Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận chia sẻ. Bệnh nhân Covid thứ 34 khai báo nhỏ giọt. Không những người làm nhân viên của bệnh nhân 34 nhiễm Covid-19 của thành phố Phan Thiết, Bình Thuận bị lây nhiễm, mà cả những người bị lây còn xuất hiện ở huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận. Mà mới nhất là một bệnh nhân ở thành phố Hồ Chí Minh vừa bị dương tính do tiếp xúc với bệnh nhân 34 được công bố chiều ngày hôm qua. Theo thông tin điều tra dịch tễ được Sở Y tế Bình Thuận công khai, thì bệnh nhân 34 không nhớ rõ mình tham quan ở địa điểm nào của New York và Washington bên Mỹ. Bệnh nhân khai cũng không tiếp xúc với ai có biểu hiện ho khi tham quan. Và khi xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh thì đi thẳng về nhà bằng xe riêng và không có ghé ở đâu. Trong 8 ngày ở nhà thì bệnh nhân 34 khai chỉ ở nhà và rất ít ra công ty. Và khi ra công ty thì chỉ tiếp xúc với người nhà và nhân viên bán hàng tại công ty. Do vậy thì ban đầu danh sách F1 chỉ có 14 người, sau đó thì lên 17 người, rồi 18 người và đến ngày 12 tháng 3 là 21 người. Và đến nay thì trong lời khai của bệnh nhân 34 cũng khẳng định từ sân bay Tân Sơn Nhất đi thẳng về nhà riêng bằng xe riêng và chỉ ở nhà và rất ít ra công ty và chỉ tiếp xúc với người nhà và nhân viên bán hàng tại công ty. Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên thì bệnh nhân số 34 đã có tiếp xúc với nhân viên kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Toto Việt Nam chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, đường Phạm Ngọc Thạch, phường Bến Nghé, quận 1. Và theo đó thì một số nhân viên kinh doanh của chi nhánh đã gặp mặt trực tiếp với nữ bệnh nhân này trong khoảng 20 phút tại cửa hàng ở Bình Thuận vào ngày 3 tháng 3, nhưng không tiếp xúc trực tiếp như là bắt tay. Và tối cùng ngày thì nhóm nhân viên này ăn tối cùng với một số người thân của bệnh nhân. Công ty Toto Việt Nam đối chiếu với hướng dẫn của Bộ Y tế và cho rằng các nhân viên kinh doanh của chi nhánh thuộc nhóm tiếp xúc F1 và một số khác thuộc nhóm F2. Do vậy thì công ty này quyết định đóng cửa tạm thời văn phòng và showroom thành phố Hồ Chí Minh đến ngày 17 tháng 3. Đồng thời thì phía công ty Toto Việt Nam cũng gửi danh sách 41 người tiếp xúc thuộc nhóm F1 và F2 đến Ủy ban nhân dân phường Bến Nghé, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh và Trung tâm Y tế quận 1 để thông báo. Một số nhân viên sau đó được chính quyền địa phương đưa vào các khu cách ly tập trung để theo dõi sức khỏe. Vào ngày 13 tháng 3 thì cơ quan chức năng công bố bệnh nhân số 45 là nam, trú ở phường 7, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, là một trong số các nhân viên kinh doanh nói trên và là trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân 34 tại Bình Thuận vào ngày 3 tháng 3. Có thể xử lý hình sự. Luật sư Bùi Quang Nhiêu, Phó chủ nhiệm Đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh cho biết, điểm C khoản 1 điều 240 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, quy định về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm gây nguy hiểm cho người. Quy định về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người. Và nếu người nào có hành vi khác làm lây lan dịch bệnh thì bị phạt tiền từ 50 đến 200 triệu đồng hoặc là bị phạt tù từ 1 đến 5 năm. Hành vi khác ở đây thì luật chưa quy định rõ, nhưng thực tế trong đại dịch Covid-19, nếu việc người bệnh bị nhiễm nhưng có các hành vi cố tình không khai báo hoặc là khai báo gian dối, không chịu áp dụng phương pháp cách ly, phòng ngừa bắt buộc và gây khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc phòng chống lây nhiễm và dẫn đến dịch bệnh lây lan cho nhiều người khác thì sẽ phải xử lý hình sự. Luật sư Nghiêm nêu quan điểm của mình. Việc các bệnh nhân thứ 34 khai báo còn nhỏ giọt khiến việc kiểm soát bệnh rất khó khăn và khả năng gây bệnh rất cao. Bước đầu thì bệnh nhân 34 này chỉ khai tiếp xúc với 17 người và chỉ đi từ nhà đến nơi làm việc. Tuy nhiên thì ca bệnh thứ 45 và 48 tại thành phố Hồ Chí Minh đều khai báo rằng có tiếp xúc với ca bệnh thứ 34 tại một quán ăn ở Phan Thiết và chứng tỏ rằng người này chưa khai báo đầy đủ. Phát biểu tại buổi làm việc thì Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, Thủ tướng Chính phủ đang rất quan tâm đến tình hình ngăn chặn dịch bệnh Covid-19 của tỉnh Bình Thuận.
Thứ trưởng nêu rõ địa phương đã nhanh chóng xử lý dịch bệnh rất kịp thời, tiến hành rà soát và cách ly nhanh chóng các trường hợp F1, F2, qua đó thì khoanh vùng và dập dịch một cách hiệu quả. Và sau buổi làm việc thì Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã khảo sát một số khu cách ly và điều trị của bệnh nhân ở Bình Thuận, đồng thời ghi nhận những kiến nghị của tỉnh liên quan đến thiếu hụt trang thiết bị phòng dịch ở đây.